lên giường em ra đường. Em đẹp hơn nhiều lần nhờ phấn son. Sinh của mầm gánh nặng trên vai với một người con. Giày cao gót 12 phân. Váy em ngắn lôi cái đất hai chân. Em làm như vậy cùng với hóa đơn cuối tháng. Nghe em làm sử dụng vẫn dưới hàng.